tất cả các bạn đã quay lại với kênh Postcard Wishing. Thì hôm nay mình sẽ bán lại tất cả wishing mà mình có nha. Ok, bây giờ thôi, let's go. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn xem. Mình nói chuyện hơi nhỏ nhưng mà các bạn cảm cho, tại vì bây giờ là 9 giờ mấy rồi, ba bạn mình ngủ nên là mình nói chuyện nhỏ thì mình cho ba bạn mình một cái wishing mình cũng khá là ít với các bạn. Rồi ok, mình sẽ bán nha. Thứ nhất mình bán một wishing mặt mèo này. Mặt mèo là mình mua siêu thị nhưng mà mình chơi có khá là nhiều loại nên mình sẽ bán rẻ với các bạn nha. Đây mình có ghi tên của mình đây, nếu các bạn có thể về vào cũng được. Ở đây có chợ Happy Birthday, Happy Birthday. Có cái shop ở đây thì có là wishing mặt mèo. Đây cái nó cái bao bì cái hỏi sao thì để wishing mặt mèo mini không được ăn mèo đâu. Mình nói ra chuyện gì mình có thể đưa nó ít mà không được ăn. Đây là mã số 56H. Em này là mã số 56H. Em này rất là chậm tăng và có mùi thơm nha. Em này bị lỗi khá là nhiều nhưng mình bán cực kỳ rẻ luôn nha các bạn. Giá tiền thì mình sẽ, nếu các bạn nào không biết thì mình sẽ để dưới một phần mô tả nha. Em này mình bán 1.000 không các bạn. Em này 1k luôn nhé, 1k nha các bạn. Đây là 1k nha. Wishing mặt mèo 1k các bạn. Đây là wishing bánh. Wishing bánh kẹp nha các bạn. Đây là con keo mình bỏ cho máy bật khá là xấu, các bạn thông cảm cho nha. Em này mình bán siêu rẻ luôn. Em này là 1k nha các bạn. Em này cũng 1k luôn nha. Em squishy bánh kẹp phô mai 1k các bạn. Các bạn nào mua thì các bạn cái thứ được squishy bánh cupcake trà xanh. Squishy này hơi mắc nên các bạn đã cho hơi đắt nha. Squishy này cũng là squishy bánh keo. Ở đây là matcha, còn đây là dâu nha các bạn. Đây là strawberry. Rất là chậm tăng nha các bạn, khá là chậm tăng. Mình có thể squishy bánh cupcake trà xanh nha. Các bạn một cái mặt vô lực tươi. Cái này thì cái vô vị của nó khá là xấu, các bạn cảm thấy nha. Cái bé này là mình bán khá là đắt không các bạn cảm cho. Cái này mình bán là 2k cho các bạn, 2k nha. Cái tiếp là squishy bánh này các bạn có biết là bánh gì không? Đây là bánh cam nè các bạn, bánh cam. Em này rất là slow hơn cái em squishy này. Em squishy này luôn các bạn. Em squishy này thì thấy rất là slow luôn. Ở ngoài cũng rất là slow nha các bạn. Ở ngoài thì khá là slow, còn ở trong bọc thì bé này rất là slow. Cái này là cái bao bì của các em này các bạn. Nhưng mà mình làm bố mẹ mới, mình bỏ vô đại nha. Các bạn thông cảm cho mình nha. Cái giọng mình hơi nhỏ, các bạn cảm thấy là cái giọng mình đang bị khèn đó các bạn. Cái này là mình bán 2k luôn các bạn, 2k nha. Cái tiếp là squishy kẹo, mình có squishy kẹo chanh, squishy kẹo strawberry Trung Quốc các bạn. Trung Quốc rất là chanh, nếu các bạn mua cái nào các bạn comment nha. 1.000 nha các bạn, 1.000 nha, 1.000 nha. Ok, video bán wishing của mình đó là hết rồi. Nếu em mua hết tất cả cái này thì mình sẽ tặng cho vào đó một món quà bí mật nha. Ok, mấy bạn gặp lại.